mình là Minh Võ. Mình hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách làm sound effect nhá. Mình dùng những cái hiệu ứng âm thanh để làm cho cái video mình thêm hấp dẫn hơn. Lần trước thì trong cái khóa đào tạo thì mình có nhắc đến cái việc mà chuyển cảnh ấy, mình thêm những cái hiệu ứng âm thanh chuyển cảnh để làm sao mà khi mà các cái động tác chuyển cảnh thì có một cái tiếng đồng vù thì nó làm cho cái video nó hấp dẫn hơn rất là nhiều. Hôm nay mình sẽ quay và hướng dẫn lại nhá. Cái đầu tiên chúng ta sẽ vào cái phần mềm dừng phim của chúng ta là CapCut. Ok, mình sẽ mở một cái video bất kỳ, ví dụ như cái video này mình muốn làm hiệu ứng cho nó. Ok chưa? Ok, mình bỏ âm thanh đi, mình bỏ âm thanh cái này đi. Ok, vậy là của mình không có âm thanh. Đây, chị em muốn bỏ cái âm thanh của video thì mình kích vào video nhá. Ở chỗ với âm lượng này mình giảm âm lượng xuống hết. Đấy, thế vậy là video của mình bây giờ không có âm thanh rồi. Xóa luôn. Ok, mình không có âm thanh. Ok, vậy bây giờ mình sử dụng hiệu ứng âm thanh như nào? Đây là cái thanh công cụ của mình. Đấy, đây là của chúng ta. Cái phần còn chỉnh sửa video, phần 2 âm thanh, mình click vào âm thanh. Ở trong phần âm thanh này có 4 cái âm thanh để chúng ta chọn. Một là âm thanh những cái bản nhạc có sẵn, chưa? Cái thứ hai là cái hiệu ứng âm thanh, tức là cái sound effect ấy. Đấy, sound effect nằm ở trong này. Tùy từng cái đoạn, ví dụ như mình muốn nó là gì? Nó là tiếng cười thì là sao? Nó nằm ở đâu ạ? Đây, ví dụ như một tiếng cười chẳng hạn. Đấy. Nó có rất là nhiều tiếng cười. Đấy. Và nếu trong quá trình và bên này nữa có nhiều phần game nữa, có phần chuyển cảnh nữa, ví dụ magic là phần bên ảo thuật, kiểu phép thuật ấy. Đấy. Tùy những cái đoạn mà mình cần hiệu ứng ấy thì mình sẽ thêm những cái phần này vào. Ở transition này thì cái phần này là cái phần chuyển cảnh. Đấy, ví dụ như tiếng đấy, chuyển cảnh của một cái xe nào đi qua, hay là cái chuyển cảnh mình ban nhanh chuyển cảnh ấy, thì mình dùng những hiệu ứng này để mình làm. Ok chưa? Đấy, đầu tiên là mình sẽ thêm một cái phần đá trích xuất này là gì ạ? Cái phần đá trích xuất này là trích xuất một cái âm thanh từ một cái video nào đấy nếu mình thích. Lồng tiếng thì các bạn biết rồi. Vậy âm thanh đầu tiên ấy mình sẽ cho một cái nhạc nền nó thật là nhẹ nhàng thôi. Ví dụ mình chọn một cái nhạc nào đấy bất kỳ. Đấy, mình add cái nhạc ấy vào. Ok chưa? Mình cho nó nhỏ thôi. Mình muốn sửa âm thanh, mình click vào cái phần âm thanh này, mình chọn vào cái âm lượng này, mình giảm nó xuống một chút. Đấy. Ok, bây giờ từ cái sản phẩm này ra cái sản phẩm mà mình sẽ zoom nó lên một chút nhá. Mình zoom đấy, cái đoạn này nó đang ban ngang này, xong tới chỗ này sản phẩm đi ra này. Ok, thế thì mình là gì? Mình sẽ zoom vào, xong zoom ra, mình vào cái phần hiệu ứng hình ảnh này, kéo đến cái phần gì, zoom vào này, zoom kéo vào kéo ra đây, đấy. Ok, anh chị em xem. Ok, đấy, nhìn vào hiệu ứng nó khác ngay đúng không các chị em? Đấy, từ đây đoạn này sang mình để nguyên luôn. Đấy, còn không cái gì mình sẽ nhìn nhá. Cái cảnh này nếu mình chuyển cảnh thì làm như nào nhá. Đây mình đang zoom ra này. Đấy, xong tới cho nó đang ban ngang đúng không? Ban ngang từ cái cảnh này zoom ra ban ngang thì cái chỗ này mình làm cái chuyển cảnh ban đi. Ban trái sang phải đi. Đấy. Trái phải này. Phải trái. Đấy. Ok, thì các em nhìn xem này nhá. Đấy, ok. Được rồi. Vậy cái âm thanh sound effect thì mình làm như thế nào cho nó hợp lý? Những cái phần chuyển cảnh này mình sẽ thêm những cái hiệu ứng âm thanh nó vào. Ví dụ các bạn vào đây, click ở ngoài nhá, vào cái phần hiệu ứng. Đấy, vì transition mình chọn cái phần chuyển cảnh này là cái phần xem nào. Đấy, ví dụ vậy. Đấy, cái này hơi nặng để mình cho cái này vào đi. Đấy. Cái này nó nhanh, nó cần nhanh hơn. Xóa cái này. Hiệu ứng đầu tiên. Đấy. Các anh em xem không?
Tương tự cái này cũng vậy, cái này cũng vậy, mình sẽ cho một cái hiệu ứng âm thanh là đấy. Thì bản thân mình ấy, mình sẽ nghe, các chị em nghe nếu mà mình thích cái nào thì mình cho sao này, mình sao để mình vào cái mục thích này mình nhìn thấy luôn, mình chọn luôn nó nhanh, hiểu không? Đỡ phải đi tìm để nghe lại. Đấy. Thấy hay không ạ? Ngoài ra ấy, nó có cả hiệu ứng cái chó sủa, mèo kêu, rồi những cái phần game show, rồi cái nhạc mà teng teng teng, rồi rất là nhiều âm thanh. Thì các chị em rảnh ấy mình nghe hết tất cả những cái phần này đi, mình nghe hết, mình rảnh rỗi mình nghe hết những cái nào mình thích ấy, thì mình bấm nút sao đây để mình lưu ra một cái thư mục riêng của mình, sau này mình chỉ việc sử dụng nó thôi. Ok, chúc các chị em thành công nhá. Bye bye.